Đất đó là của dùng mình ở đây luôn ha. Ở đây dưới sông. Dưới sông đó. Đi cai thành chở bằng thuyền. Nó đất sét ở Điện Bàn hả? Dạ. Nó đất sét ở Cầu Móng. Đây Cô ra cái miệng chạy này. Ôi đẹp quá vậy. Ôi sao đẹp quá. nhanh vậy trời, cô làm nhanh vậy trời ơi. Chị cách để trang trí luôn kìa. Cái này chồng sân máy gì? Cô đây là nghệ nhân trẻ Phạm Thị Mỹ Dung. Con máy gì ngay? Chồng con máy gì? Là cô là dâu trong gia đình nữa. Đẹp quá, bé đẹp ơi, cái cây biết Rồi nhanh vậy? đây, biết tay vô, chồng cô tặng cho con đây gì? Con biết tay vô đây. Thì đúng rồi, ghi cái bụng á. Đây làng gốm, cả nhà mình đang có mặt ở làng gốm Thanh Hà, Hội An. Thử không Biên? Đây, con vô đây, con vô đây. Rồi đây cô nghệ nhân trẻ Phạm Thị Mỹ Dung năm 1982. Vô đi sang kìa. Và cô là truyền nhân của Đem ra nắng nghệ nhân Nguyễn Thị Được. Đó, đây là một cái gia đình 5 đời gắn bó với cái nghề gốm. Đây là nghệ nhân ưu tú Nguyễn Thị Được. Đừng cho nó đụng vô nước ha con. Ok con. Dạ, tùy sản phẩm. Bạn tí đang trải nghiệm. 7 ngày. 7 ngày là nó sạch, nó cứng luôn. Đứng này không bể luôn. Wow, ok, được rồi. Tí nặng cái chén. Đi chén này của ta. Ôi, nhanh dữ vậy? Wow. Chén đẹp luôn, quá trời. Ghi tên tí vô kìa. Rồi, quay Phải, tí phải. Đó. Tí nhìn bác đèn nè, rồi, dân cười. Nhìn bác đèn nè, nhìn thấy bác đèn cười nè. Anh lo. Đây, bé vô đây cô bài cho. Không nhớ đâu, có nước rửa tay, vô đây cô bài cho. Nghĩ trong hả? Không nghĩ ngoài tí. Nào bạn cameraman mà tới đây là coi như là điện trước là mấy cháu bằng công là đã làm hết. Dạ. Không, chắc chắn là bữa nào phải vô, phải hẹn trước nè để quay một bữa. Để lưu giữ những cái làng nghề, những cái hộ mà nghề như thế này rất là quý bà con. Giờ này làm gốm 5 đời làm gốm ở làng gốm Thanh Hà, Quảng Nam. Rồi con đang chân phơi đi, con rửa tay. Rồi bé vô đây cô bài cho bé. Đi. Đi muộn vậy ấy. Vô đây cô bài cho. Rồi tới bé Dân Anh. Hồi nãy đã làm ở trong cái hộ của cái cô Thu rồi bây giờ. Đây, vô đây cô bài cho. Đó, ngày xưa làm thủ công đó là một người là nặng rồi xong một người phải lấy cái chân đạp làm cái đẩy cái bàn xoay. Rồi cái cô bé mà đang đạp như này là con gái của chị Phạm Thị Mỹ Dung, đúng không con? Dạ. Con gái. Cô làm cho này nè. Siêu quá à. Biết con siêu thì cô siêu. Con nặng cái eo được hả con? Wow, đẹp quá kìa. Đúng rồi đó, đúng rồi, con làm mình hồi xưa. Không được, Dân Anh khéo tay lắm nha. Rồi chị cũng rửa cái tay rồi cô bài cho. Rửa cái tay ra để làm cô để vô đây. Cô để tay vô đây. Anh thích làm thử không? Luôn. Làm thử đi Tiên, làm cho biết không? Cảm nhận không? Con lột không? Để cameraman vô làm thử nha. Anh lột không? Anh lột không anh? Anh làm rồi. Làm thử đi. Anh làm rồi. Mẹ vô làm đi.
Được học từ nghệ nhân Bộ Dẫn hả? Luôn đây để đó phơi khô cái chị Linh cho. Để bữa sau tới rồi cũng không thì chị gửi cho trong cho nó. Đấy quay. Con đem ra nắng phơi đây rồi cô ở đây cô. Tới mẹ lòm. Cô Lung cô có men cho. Thôi. Hết men hả? Em đi ra ngoài vậy hả? Chỗ một cái cho nó. Lung chi này. Làm gì ta? Để tự nhiên này, tự nhiên luôn. Rồi mẹ khéo tay quá. Cái ly cổ đại. Ly uống rượu. Rồi đi tay trong Ly bia đi mẹ làm ly bia tặng ba đi mẹ. Ly bia hả? Ok ly bia đi chị, ly bia có cái ít cho mẹ rồi. Hay quá trời ơi. Cái này cũng lạ lắm nè. Đẹp ra. Cái này cũng lạ nè. Đang đọc á. Đọc cũng lạ đấy. Ồ, nhờ hư mà cuối cùng thành ra có ly. Thành cái ly bia này mà uống chắc hơi mệt luôn á. Nè uống cái miệng giống vậy luôn nè. Rồi thấy mẹ làm rọc quá kìa. Thấy mẹ nghệ thuật không, mẹ giỏi không? Mẹ nhanh không? Xong rồi đó. Là nghệ thuật đó, nghệ thuật. Hãy làm hư thì mình gọi nó là nghệ thuật. Đúng rồi. Đó. Anh nít rồi bố. Cho nít ra bón. Cái này ưng bữa sau cũng có men không? Chị có men cho. Rồi. Có men luôn. Còn không thì ưng đất đỏ đi. Tráng men đi thôi, để gửi đi cô đi, bữa nào lấy tráng men đi. Luôn chị. Tráng men. Nào đem lên buổi dằn không? Gì ơi? Quá đồng. Không bảo đảm không có cái thứ hai. Không có cái thứ hai là đường nữa. Rồi cho cô Trúc vô làm nữa kìa. Trúc cái móng tay rồi. Cây vô đụng sao thôi. Đụng cho biết. Đụng chưa biết. Chị cũng tò mò lắm mà thấy không ai kêu hết á. Không phải móng em nó dài quá. Mà đẹp nghe móng tay đẹp đụng cũng này. Dễ đụng cũng dễ đụng không mà sợ sao. Đi lụng thì là không có móng tay à. Làm cái này là không được để móng tay. Chừng giòn đụng cái chi mà muốn ăn lên rồi bếp nó cũng hang nè. Hay chứ. Cô ấy chân luôn. Được Giang đến đây chưa? Chưa. Chưa hả trời. Chấm hành đồ nè. Chấm hành tới rồi. Chưa lên đây. Trời, thì là Coleman lên đầu tiên rồi. Chỉ có Coleman đi lang thang nhiều thôi. Mình thích trứng hành đó, trứng hành tậu. Phim vào Phú Dòa đó. Đúng rồi, đó Trấn Thành nghe coi được cái video này. Trấn Thành nhớ đến làng gốm Thanh Hà nha. Ở cơ sở của chị Mỹ Dung Sơn Thủy nha. Ôi đẹp quá. Dùng móng luôn nè, đó, dùng móng cắt luôn. Dùng móng cắt luôn kìa. Wow. Hai đường luôn nhỉ. Ôi đẹp quá. Yeah. Vậy cắm cái hoa để đó. Cắm men lên. Wow. Yeah. Hoa nhỏ nó đẹp lắm. Rồi có hình sống ảo rồi. Oh yeah. Quá đẹp. Quá dữ. Để mấy cái ly lộn cho đây. Ốc tiêu. Đánh dấu thương hiệu luôn ốc tiêu. Ốc tiêu channel. Đây là những hình ảnh đầu tiên của gia đình Coleman ngày 1 tháng 5. Đem ra ngoài kia để hả chị? Chúng ta có mặt ở nhà của nghệ nhân trẻ Phạm Thị Mỹ Dung. Ủa giờ là chị em làm bao nhiêu năm rồi cưng? Làm hai mấy năm rồi đó. Hai mấy năm hả? Hầu năm gì làm học rồi. Học Em học từ bà là bao? học 17 tuổi á. 17 tuổi là em chưa biết gì luôn. Chưa, hầu năm làm đứng đó như đây nè, xong rồi mới học. Vậy hả? Xong thấy bà làm là theo học. Rồi phải học. Rồi sau đó mới lập gia đình hả? Lập gia đình rồi. Ai mà có hậu giao. Lớp 16 lập gia đình với anh Sơn. Rồi xong cái về mới đứng coi bà làm cái học luôn. Cái học luôn. Ồ, năm nay là 40 là 23 năm. Rồi. Tới đời con em nữa. Đây,
Ủa con em có ai nối nghiệp không? Đây. Có con dâu em đây này, làm cái ảnh quà đó. Ồ, đây con Còn dâu. mấy cái sản phẩm mà anh mua nó là của con trai em lùm đó. Ồ, vậy là coi như là dâu rể, dâu con là nối nghiệp hết ha. Dạ. Đây là bà nghệ nhân ưu tú Nguyễn Thị Được, bà sinh năm 1923. Bà bước chân vào nghề lúc 13 tuổi, bà là người giữ lửa cho làng nghề qua nhiều năm tháng. Và rất tiếc là nãy mình vô là mình thấy bà năm ngoái. Trời ơi, mình tiếc quá, mình sớm tới sớm chút xíu là mình có duyên mình làm cho bà rồi. Đây, bà đẹp lão lắm mà bà mới mất năm ngoái. Cô đang làm gì? Đấy, đây là anh Sơn đây là ông xã. Anh Sơn là gọi là cháu nội của bà đó. Cháu nội lần đó, mà năm nay là cũng 40 mấy rồi. 7 rồi là tụi mẹo đây. 76 luôn ha. 35. Đây quý vị các bạn thân mến, trời ơi, đẹp chưa? Đặc biệt là ở đây là cái men ở đây. Ngồi dùng từng xí đi. Đó, nãy mình đi một vòng mình tính xem coi bà đang ngồi ở đâu, thấy trong đây có cái salon. Rồi cuối cùng là không, rồi là thấy cái di ảnh của bà trên kia. Em có làm gì nặng gì chưa? Chưa, chưa. Phải nặng mình thao chị. Anh lùm cái này có để xuống đó, nó xong tiền. Đây, các loại men ở đây ra. Đây các cái men ở đây rất là độc đáo. Đó, toàn bộ là thủ công hết. Đây gì các bạn thấy. Ôi. Những ai mà yêu thích nghệ thuật, yêu thích gốm chắc chắn sẽ rất là thích những cái sản phẩm này này. Nhưng mà lúc trước đông không chị? Trước dịch là đông. Rồi mấy năm nữa. Đây tất cả là thủy cơ là bằng thủ công hết, bằng tay hết. Đó, mình đặc biệt là rất là thích đó. Là nhìn mấy cái ấm này mình tưởng là nếu mà mới nhìn không kỹ chúng ta nghĩ là đây là cái ấm bằng sắt đúng không ạ? Nhưng không phải ấm bằng sắt đâu. Đó, mà đây là những cái ấm này là bằng gốm đất nung đó, nhìn giống như sắt ấy. Còn ha. Đúng là lên mang là ngày xưa là ở đây là cũng có làm mang rồi, trong lò có làm mang rồi, làm lúa thì mình Ngoài kia thì chúng ta có thể thấy là đó, phơi gốm ngay ngoài sân luôn. Đó, anh Sơn đang chú đang cắt này. Này phải khô rồi mới làm được phải không? Dạ. Nó hơi rố khô mới lột được chứ mày cũng là lột không được. Đó lùm không đi máy cái bình mà bị hết 11 vô trong lò nó nhiệt độ khô nhiều khi nó già đủ anh mua cái đầu tiên nó là cái mua một bộ đá nó lò ra nó mòn đó Đầu xót đi luôn đó. rồi nó rồi xót nó hơi trọng ra cái cây rồi đi được chỗ rồi chị muốn anh hiểu không? Không có hiểu hết, hiểu gì nữa. Chị nói em hiểu không? Hiểu có nhiều chữ khác. Ví dụ chị nói 10 chữ em hiểu được 5 chữ. Em mà nói cái gì nữa nào. Đẹp ha.
tới cái đi bón được trồng luôn mấy ngàn để mình có đinh trong cho cái này để đó mà lên nay nó bụng được cái con từ đây đi dám cái trưa ở cái chiều á chiều cái là hơi bao người có đi cái đi Đó, một cái bình làm như thế này kỳ công như vậy đó, đây chỉ mới là nung rồi xong rồi mới điêu khắc thôi. Rồi. Mới có, cái này là công đoạn mới công đoạn thứ 3, lần thứ 3 thôi. Rồi sau đó phải đưa vô lò nung nữa đúng không? Đem ra phơi xong rồi mình làm nguội lại. Làm nguội lại rồi bắt đầu mình nung một lần nữa. Rồi bắt đầu mình mới lên mang, rồi bắt đầu mới nung lại lần nữa nó mới thành phẩm, là coi như là xong một cái sản phẩm mới là 8 công đoạn. 8 công đoạn mới theo xong một sản phẩm. Như cái bình này mà ra thành phẩm thì giá mình bán bao nhiêu hả Sơn? Tùy theo cái mang thôi. À tùy theo mang hả? Tùy theo mang thôi, mình thích mang gì. Nhiều người mình làm mang cổ lên mà họ không ưng, mang bình thường thì họ ưng, mà nhiều người họ ưng mang cổ đủ thứ người. Nhưng mà cái men đó là nó có cái men riêng hả? Của từng rồi. Dạ, nói cho đúng là cái mang này là tự mình làm, tự mình pha chế ra. À, tự mình pha chế ra cái men. Cũng như ở Bắc Tròn đó, ở Bắc Tròn là mỗi hộ là coi như là họ có cái bí quyết riêng của họ, cái mang riêng của họ không giống hết. Là men họ tự làm, giống như đó là cái bí quyết nghề của họ đó. Dạ. Không coi chừng ngà rớt nha dân anh ơi. Nói tới men thì hôm anh dắt với bà con đi coi thử nè. Ở đây bên đây có những cái loại men rất là độc đáo. Đó mình đó, men mà cứ nhìn giống như là đồng, giống như là kim loại, giống như kim loại nè. Đó, giống đó, chúng ta nhìn trên là cái tượng sắt. Đây là giống như đồng. Mình rất là thích cái men này nhìn giống như là sắt rỉ, ở dưới có ốc, có bù lon nữa đấy. Thật ra những cái video của Colorman làm á, thì Colorman thích đi tìm hiểu có những cái công việc đó, tưởng chừng là đơn giản nhưng không hề đơn giản chút xíu nào, và nhiều thế hệ mới bảo tồn được. Cho nên cái vấn đề quan trọng là mình nó biết tri ân. Đây là mình sẽ đi qua một cái khu bên đây nữa. Hồi nãy mình thấy có mấy cái lớp men đẹp lắm. Đây. Đó. Quý vị các bạn có thấy không? Men ở trên này rất là độc đáo, rất là giống như các cái bình cổ ở nhiều năm, mấy trăm năm. Cái lớp men này cũng rất là đặc biệt. Còn cái này thì chúng ta nhìn chúng ta cũng tưởng là đồng, đúng không bà con? Đây chế tác bữa nay bà con nhìn. Đó, cái này vậy mà có 1 triệu mấy à. Cũng không biết là một cái tác phẩm như thế này, một tác phẩm kỳ công như vậy mà có 1 triệu mấy. Vì cái công rồi, chỉ riêng cái công của người thợ thôi là đã thấy rất là vất vả rồi. Ôi ơi, đây. Rất là nội cái công điêu khắc thôi đã rất kỳ công rồi.
chưa nói tới là những cái việc khác. Đó, còn cái men đây là những cái men đã tạo nên cái sự độc quyền của các cái nghệ nhân làm gốm ở các địa phương, không chỉ ở Thanh Hà. Tại nhìn thấy cái màu men này cũng rất độc đáo. Thấy chưa? Đẹp quá hả con? Đó, mình rất vui hôm nay mình dắt được hai đứa con gái mà mình cái mặt kìa, hai đứa con gái này cho. Những cái men rất là độc luôn. Thưa quý vị các bạn thân mến, hôm nay mình có cái duyên đi về làng gốm Thanh Hà. Thật ra tính đi làng nghề rau Trà Quế cho mấy đứa nhỏ trải nghiệm mình làm rau có chừng để cuối cùng ra làm rau thấy buồn quá, dịch bệnh rồi mọi thứ không có trải nghiệm gì được, chỉ vô chụp hình thôi, nên mới nói thôi đi kiếm một cái làng nghề khác cho mấy đứa nhỏ nó đi cho nó hiểu hơn đời sống văn hóa, là những cái thứ mà hiện tại bây giờ trong cái xã hội hiện đại rất là thiếu. Chúng ta quen với những cái thứ mới mẻ, những cái thứ du nhập, những cái thứ văn hóa từ các quốc gia hiện đại, nhưng mà mình quên rằng ở Việt Nam mình là cả một cái kho tàng văn hóa. Đó, mà những cái văn hóa, những cái làng nghề như vậy nó không chỉ là một cái nghề nghiệp mà nó còn là những cái dấu ấn đậm nét văn hóa của dân tộc. Giống như là tại đây vậy là 5 đời làm cái nghề giữ nghề làm gốm ở làng gốm Thanh Hà ở tại Quảng Nam. Thì thực sự mình nghĩ rằng đây là những cái mà với mình nghĩ nó rất là giá trị. Mình cũng muốn dắt con cái đi cho nó hiểu hơn. Thì cũng mong là trong thời gian sắp tới thì dịch bệnh nó sớm qua đi để thứ nhất là Đà Nẵng, Quảng Nam, Hội An càng ngày có đông du khách để mà con bác cải thiện đời sống. Hôm nay tới đây thấy buồn lắm. Mình cũng chắc chắn mình sẽ quay trở lại đây để mình làm một cái tập nó sâu hơn và những hình ảnh thật là đẹp hơn để giới thiệu về cái làng gốm Thanh Hà, mà ở đó là điển hình là cái gia đình của anh Sơn là chị Mỹ Dung, là truyền nhân của cụ Nguyễn Thị Được, nghệ nhân ưu tú Nguyễn Thị Được, những người mà đã gắn bó với cái có thể nói đời đầu của cái làng gốm Thanh Hà này. Giờ thì có nên chào tạm biệt và gửi đến tặng quý vị các bạn tiếp tục một cái tập nữa ngay đúng ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 để tôn vinh những người mà bền bỉ, miệt mài, không mệt mỏi, lao động không mệt mỏi, và đặc biệt là lao động đây có thể nói đây là lao động nghệ thuật. Và hôm nay thì cũng là ngày đánh dấu 3 năm Salomon được 3 năm làm YouTube, đúng ngày hôm nay luôn, rất là ngẫu nhiên, rất là thú vị. Mến chúc tất cả quý bà con cô bác mình thật là nhiều sức khỏe để chiến đấu chống đại dịch, những cái nguy cơ đại dịch sắp tới, và nhớ an toàn là trên hết. Xin chào tạm biệt. Anh